em luôn nói với anh rằng quả hào sáng đi. Người chẳng bao giờ sẽ đến nói với anh quả hào sáng đi. Điều đầu tiên khi thức giấc nhắn tin lên quả hào sáng đi. Gọi một nát mai anh chỉ về quả hào sáng đi. Vì sao em lại chẳng thể tin anh khi anh nói lòng rất nhớ anh. Người yêu ơi giờ anh muốn sao hay mau trả lời. Em chỉ không thể nào nói ra những câu ngọt ngào để lừa dối nhau. Nên giờ em chỉ biết là em sẽ nói rất nhớ anh thôi. Người yêu ơi em nhớ anh, nhớ hết đêm, nhớ đến ngày. Ngồi ăn một mình là từ nhớ anh. Đưa sao em thời gian là cùng nhớ anh. Giờ ra lo hay mơ pha, cũng chỉ xem anh thế nào. Vì chỉ thật lòng là em nhớ anh.